Cảm ơn các bạn đã đến với kênh YouTube của Ngọc Huyền, Đây Đó Châu Âu Cuộc Sống Áo. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chúc các bạn xem clip vui vẻ. Hôm nay Huyền sẽ cùng với các bạn làm món bánh bao nhân mặn, nhân thịt. Thì nguyên liệu gồm có bột bánh bao. Huyền sẽ làm loại bột này, bột bánh bao của Vĩnh Thuận. Trong đây là hai bao, một bao là 400 g là 800 g các bạn, 800 g. Và thịt đó thì Huyền làm là 550 g các bạn. 12 cái trứng cút, rồi 4 cái lạp xưởng, 2 củ hành. Đây là đường, một chút bột ngọt, đường 1 muỗng và nửa muỗng cà phê bột ngọt, tiêu 1 muỗng, muối 1 muỗng. Đây là nấm đông cô các bạn. Nấm đông cô này là 20 g. Mộc nhĩ chắc cũng 20 g. Và một chút xíu bún tàu 20 g. Và bột gen một chút nữa mình sẽ đi ủ các bạn. Khi nào nó nở xong bắt đầu mình trộn bột. Và bột này là men nở, bột này là bột nổi. Thì trộn với bột mình sẽ dùng sữa tươi. Và cái này là đường bột cho nó mau tan, trong bột nó mau tan hơn. Trộn với bột. Còn này là bột bắp. Bột bắp mình sẽ dùng 30 g. Thành phần mô tả Huyền sẽ bỏ ở trong phần cuối của video. Các bạn nếu muốn làm mà thấy hay thì các bạn vào xem phần mô tả. Và bây giờ bắt đầu Huyền đi ngâm nấm, mộc nhĩ, Huyền đi luộc trứng. Tất cả Huyền đều làm trước hết. Huyền sẽ làm trước hết. Bột Huyền phải ủ. Bột ủ khá lâu nha các bạn. Nhồi xong khoảng 10 phút các bạn phải ủ 2 lần. 10 phút xong đó ủ nửa tiếng. Xong rồi ủ thêm 1 tiếng. Và sau đó là ủ 3 tiếng nữa. Thành ra một phần bột này Huyền sẽ làm trước. Bây giờ mình bắt đầu đi ủ bột nha các bạn. Bây giờ Huyền đi quậy bột nha các bạn. Cái men này đã xong rồi, cái men đã nở rồi. Huyền quậy bằng máy. Cái men này là Huyền làm 900 g bột. Thì có 14 g men. Mình cho đây là một bát các bạn. Cho một lát nó trắng một chút. Cái này là đường. Đường này thì đường này là 150 g các bạn. Đường này mình làm đường bột. Nếu muốn ngọt thì mình bỏ ngọt, còn không thì mình bớt lại cũng được. Ăn thua mỗi nhà thích ăn ngọt hay mỗi nhà thích ăn ngọt hay là không ngọt. Thường bánh bao thì cái vỏ nó hơi ngọt một chút.
mình cho hết 150g đường. Đây là 6g muối. Còn đây là sữa tươi 550g, 550ml. Và đây là dầu ăn các bạn. Dầu ăn là mình cho 70ml. Mình quậy sơ xong mình bỏ vô máy, mình đánh. Tại cái này nó hơi nặng, nó gần ký bột. Nếu mà ít đó thì mình làm tay được. Bột nổi này là 16g, mình cho phân nửa, mình cho 8g. Tiếng một lát nữa ra Quyền quậy tiếp. Nó cho nó nở một chút bột, nó cho nó nghỉ đó. Một chút nữa rồi Quyền tiếp tục ủ tiếp. Bây giờ bột mình đã ủ 20 phút rồi các bạn. Bây giờ bỏ ra bao đó. Mình làm thêm mấy lần xong rồi ủ tiếp. Bắt đầu mình ủ 1 tiếng đồng hồ nữa. Sau đó mình đem ra mình làm thêm vài lần nữa. Mình bỏ vô bao mình làm cho nó khỏi có dơ tay. Mình ủ lần thứ 2 rồi các bạn. Mình đem ra nhồi chút nữa. Bây giờ mình bắt đầu trộn tất cả để vô mình làm nhân. Bây giờ bắt đầu làm nhân các bạn. Đây là thịt 600g. Đây là nấm mèo. Đây là muối. Tại cái vỏ bánh nó ngọt đó, thành ra mình làm nó vừa dặn nó ngon các bạn. Đây là đường. Đây là tiêu. Cái hành này mình đã cắt xong rồi, bây giờ mình phải xào sơ các bạn. Xào sơ cho nó thơm. Với lại mấy cái này mình xào sơ nó ngon hơn. Bây giờ mình đi xào nha các bạn. Nhĩ nấm đông cô với hành á, vì nó xào sơ này các bạn. Bây giờ mình bỏ vô thịt để mình trộn á. Nó cũng nguội bớt rồi. Nó cũng nguội rồi.
Mình có xào sơ nó ngon hơn là mình để sống cho nó cái mùi nó hăng á. Mùi nó hăng. Bây giờ nhân này mình làm được 14 cái nha các bạn. Bây giờ mình bỏ một cái này là 80g. Bỏ một cái thịt này 80g. Bây giờ mình bỏ trứng cút. Mình bỏ lạp xưởng. Không gì nóng rồi. Mình cân lên là 95g đó các bạn. Bây giờ bột đã nở hết các bạn, nở lên gấp 2 lần rồi nè. Bây giờ bắt đầu mình làm được rồi. Mình đi rửa tay sạch sẽ nha các bạn. Rồi vô mình làm. Mỗi cái 120. Bỏ vô khuôn. Mình mua khuôn này ở Việt Nam á, lâu lắm rồi nhưng mà không có làm, hôm nay mới làm. Mắt không có đẹp các bạn. Để mình làm khuôn thì cho nó đẹp. Bây giờ bánh gì ở Việt Nam giờ cũng làm khuôn hết các bạn ơi. Làm khuôn rất là đẹp luôn. Mình lấy sơ xong rồi bắt đầu mình bỏ vô khuôn các bạn, nó đẹp. Bánh đẹp. Mình đáp được 4 cái nè các bạn. Bánh trắng lắm ha. Cũng nổi, bột nổi nè. Bánh nguyên hấp thôi các bạn. Bánh mình đã làm xong rồi các bạn. Bây giờ mình tháo ra thử một cái nha. Coi nó có sốt không. Là các bạn, sao? Rất là ngon nha. Bánh ngon lắm. Bánh rất là ngon.
Video của Huyền làm bánh bao đến đây tạm dừng nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã bỏ thời gian để theo dõi. Nếu các bạn thấy hay và hữu ích, các bạn cho Huyền xin một like, một chia sẻ và một đăng ký. Hẹn các bạn video kỳ tới. Bye bye. Bye bye các bạn.